mà tại bà không muốn làm phiền, nó cũng khổ. Dạ. Mà mình ở nhà đứa cho 500 300 tội nghiệp đó. Dạ. Để tiền nó nuôi con nó ăn học, gửi nhà trẻ ăn đứa tháng 2 3 triệu đó. Dạ. Thấy vậy chứ có cái nhà chứ nghèo lắm, bà nghèo thiệt. Dạ. Bà không có dốc, bà ốm nhôm rồi thấy không, lúc này bà ốm lại. Hi, xin chào cả nhà. Gia Phú Gia Mèo rất vui được chào đón cô chú, anh chị cùng tất cả các bạn đã đến với VnFood Travel. Ngày hôm nay thì sau một năm clip món ăn nó lên thì Phú có nhận được rất là nhiều comment và cũng có tìm hiểu một số thông tin, thì cũng có nhiều bạn cũng có yêu cầu mình quay trở lại đây để mà chia sẻ về cái thời điểm hiện tại bây giờ là bánh tráng trộn của bà Tám như thế nào. Thì ngày hôm nay mình sẽ quay lại cái địa chỉ là 623/20 Cách mạng tháng 8, phường 15, quận 10 để chia sẻ cho bà cả nhà một số vấn đề mà mình cũng có nghe phong phanh, thì để mình chia sẻ cho nó rõ hơn và cũng như là thăm bà xem cái thời gian vừa qua bà buôn bán như thế nào. Cả nhà ủng hộ clip của mình bằng cách xem hết clip và nhớ like, share cũng như ấn nút subscribe nha. Cảm ơn cả nhà rất là nhiều. Nếu có người hỏi món ăn gì lý tưởng nhất khi lang thang Sài Gòn những ngày trời trở gió hay nắng oi bức, bọn mình sẽ nói đó là bánh tráng trộn bà ngoại Tám cho ngày hôm nay nha. Không còn xa lạ, thậm chí là nhàm chán và lạc quẻ, nhất là trong mùa này. Nhưng bọn mình thích như vậy, vì không dễ dàng gì tìm được một nơi bán món ăn vặt vừa rẻ vừa ngon lại ấm áp hơn cả cái nồi lẩu thịt bò ngoại xa hoa đắt tiền mà giá chỉ có 10.000 đồng thôi. Hứa luôn. Ngoại ngồi bán sâu tích tắp trong cái hẻm 623 Cách mạng tháng 8, quận 10 lận. Người ta toàn lướt ngang qua cái cửa tiệm tí hon ấy vì nó đâu có bảng hiệu hay tủ quầy xinh sang nào đâu. Đơn giản chỉ một cái bàn con và dăm ba hũ nguyên liệu, cái nào cũng sạch sẽ, tinh tươm và ngăn nắp, nhưng ít người biết để tìm mua lắm. Trừ bà con chòm xóm xung quanh, nhưng ai ăn rồi cũng tấm tắc khen bánh tráng ngoại Tám ngon hết sảy. Thịt băm, mỡ hành, rồi tớp mỡ tự làm, vừa sạch lại vừa thơm. Nguyên một thao to ủ, dù không bày vẽ nhiều topping này nọ, nhưng mặn ngọt chua cay hài hòa lại quá xá trời bình dân. Vậy chứ nhiều khi ngoại ngồi cả ngày trời, từ 5 giờ rưỡi chiều tới tối mịt, chỉ bán được có 4-5 phần mà cũng chỉ biết cười hiền. Ngoại toàn khoe những cái vui thôi, khoe cô Tư, chú Bảy hàng xóm tốt bụng phụ ngoại dọn dẹp bán hàng, khoe ngày vui sẽ bán được tới 20-30 phần. Rồi ngoại thương mấy em sinh viên ở trọ ăn ủng hộ, tuy dọn đi rồi vẫn quay lại mua tiếp. Giống như cách ngoại thương con cháu của mình làm ăn khó khăn, không ngại nắng mưa, tự thân lao động, mong kiếm được dăm ba đồng trang trải cuộc sống. Ai rồi đến lúc cũng phải già yếu, ốm đau, mỗi người tùy thuộc vào hoàn cảnh, xuất phát điểm. Trong lát cắt cuộc sống ấy, có những cụ già hạnh phúc được con cháu chăm sóc, hưởng thú an nhàn, cũng có rất nhiều phận người cao tuổi choàng lên mình trách nhiệm tự lao động mưu sinh, nuôi sống bản thân, không trông chờ ỷ lại vào con cháu. Những tâm ý đó, tình thương đó, bọn mình đã được nếm đủ. Bạn có tin không? Chỉ trong một phần bánh tráng 10.000 đồng thôi đó. Trời Sài Gòn, về tối càng se lạnh, ngồi nhớp nhép nhai một món nguội, thấy ngoại cười hiền, nhưng lại thấy lòng rất ấm. Rồi đó, cái địa chỉ đó cả nhà ơi. 623/20. Dạ, rồi con cả nhà thấy quen thuộc không? Đây là bà Tám. Bà Tám bánh tráng trộn. Bánh tráng trộn gì nè? Ở chợ hẻm 623. Dạ, nhưng mà bánh tráng trộn gì nữa nè? Bánh tráng trộn thịt bằm đúng không? Thịt bằm, tóp mỡ, con ruốc, hành phi thôi.
Dạ. Mà lúc bà gặp con là bà có nhớ con không? Bữa hổm lại quên, này nhớ. Này nhớ rồi. Nhưng mà nhớ cứ nói với mấy đứa lại, trời ơi cái cậu lại quay cho bà dễ thương, nói chuyện mềm mại, nói chia sẻ bà dễ thương dễ mến lắm. Bà nói mấy đứa đó nói, Dạ. nó còn biết nữa. Tên Phú da mèo chứ bà đâu có biết con. Bà già bà đâu có biết ai. Trời ơi, bà nhớ vậy là hay lắm, bà nhớ được tụi đúng con rồi. Gia Phú với mẹ là tụi con vui lắm nói luôn. sao bà nhớ Dạ. như vậy. Để ra cứ hỏi ai lại quay bà đâu có biết ai. Cổ lại ăn cũng nói biết cũng biết. Có hổm có 2 đứa con gái với thằng trai lại quay nữa. À dạ. Mà mọi người thấy bà có gì thay đổi không? Bà mới đợt kêu tóc nè. Hổm đi đám cưới đó. Dạ, nhìn dễ thương, người rất là trẻ. Già trắng dài quá nực nậu nữa. Năm ngoái quay là bà 78, rồi năm nay bà 79 rồi đúng không? Đâu, 80 á. Ủa, 80 luôn rồi. Lãnh tiền già hôm qua mới đi lãnh về chưa? Trời. Được 360. Đúng 80 nó mới cho lãnh. Đúng 80. Giờ bước qua năm mới là 81. Dạ. Thiệt chứ bộ. Biết thôi là Xa cái lúc mà con quay xong á là bà được nhiều người tới mua ủng hộ bà không? Mua đông lắm. Đông lắm hả? 7-8 người đúng. Cái mấy người còn kiêu ngạo bà chắc mốt phải sắp thẻ mua bánh tráng bà ta. Rồi ăn từ từ ăn quen rồi phải giảm bớt. Dạ. Ăn hoài ta cũng ngán. Dạ. Rồi nói chung nhờ khách giảng lai cũng nhiều. Lúc giãn bớt rồi cái lúc đông rồi bà vui, rồi lúc mà giãn bớt rồi bà có buồn không? Bà ơi cũng buồn. Nói buồn. Bà cũng kiếm được 100 mấy. Dạ. Bà sống bà thôi, các cháu nó khỏi lo. Nó đi học 2-3 đứa con đó. Nói chung bà có con cháu mà tại bà không làm phiền, nó cũng khổ. Dạ. Mà mình ở nhà đứa cho 500-300 tội nghiệp đó. Dạ. Để tiền nó nuôi con nó ăn học, gửi nhà trẻ đứa tháng 2-3 triệu đó. Dạ. Thấy vậy chứ có cái nhà chứ nghèo lắm, bà nghèo thiệt. Dạ. Bà không có dốc, bà không nhương rồi thấy không, lúc này bà ốm lại. Dạ. Bệnh. Thì nếu mà lần trước mà mọi người mà chưa có ai xem cái clip bánh tráng á, thì các bạn có thể xem lại, còn không bây giờ mình chia sẻ lại cho cả nhà. Đây là những cái nguyên liệu mà mỗi ngày là bà Tám dọn ở đây. Nhưng mà con nghe nói là như là có lúc bà 5 giờ bà dọn ra, có lúc 5 giờ rưỡi bà dọn ra. 6 giờ, không ở không. Dạ. Có mình bà mẹ con của bà nó mắc giữ cháu nội đó, cái lung tung 2-3 đứa. Tự làm nè. Tự làm. Ruốc nè. Ruốc là mua. Dạ, ruốc mua trứng cút. Đó. Đây. Thuê bà làm luôn á. Đậu phộng mua. Đậu phộng mua. Cái nào mua? Nó mua. Tới làm mà nay chưa múc lật lại ra. Dạ. Con nhớ hình như hồi trước bà chia sẻ là lý do bà nghĩ ra bà bán bánh tráng là tại vì bà ăn bà thấy không ngon nên mà mới bán đúng không? Hả? Bà ăn của người ta bà thấy không ngon nên mà mới quyết định đúng nó bán. Rồi. Hồi đầu tiên đó là bà không biết làm, nhưng mà các cháu thì ăn về nó mần. Cháu ngoại đó, ăn không vừa ý, đen quá, khô bò nước không, ăn đắng quá, nó ngán nữa. Rồi bà tự làm, bà nói thôi để bà ngoại kiếm có chỗ bán, bà ngoại làm bà bán, tự làm. Dạ. Bây giờ là bà, bữa giờ là Covid nè là vắng hơn rồi, bây giờ là bà đã bịch bánh tráng này bà có lên giá chưa? Hay bà bán vẫn vậy luôn? Nếu ai mua 10 bạc thì mình bán 10. Dạ. 20 bán 20, 15 bán 15. Dạ. Chứ không có lên giá. Không lên giá, bạn mua bán nhiêu luôn. bán bao nhiêu. Đó. Đó. Rồi. Trước khi ngày nghỉ đó bà không có lên giá. Dạ. Nếu ai thích ăn 20 rồi bán nhiều thịt, nhiều tớp, nhiều đồ chút. Dạ. Vậy thôi. Rồi bây giờ là con nhà bà làm cho con một bịch rồi lần trước mình ăn bịch bao nhiêu ta? Dạ. Ơi. Ơi, 50 ăn không hết luôn á. Vui. Ăn hết à. Sao bà không ngồi ghế cao cho ngồi cao khó trộn. Thôi bây giờ bà trộn con, lần trước con ăn bịch 10.000 đó, bây giờ bà trộn 10.000 ha. Dạ bây giờ bà trộn 10.000, con coi thử cái bịch 10.000 hiện nay là coi như bà bán sao. Đây. Rồi cái lần trước mọi người là mua bà là tại vì bà bán 10.000 mà rất là nhiều. Mà bây giờ con biết từ năm hôm qua giờ cả năm đồ lên quá trời luôn, đúng không? Dạ. Giật giá lên. Mỡ thịt gì cũng đó, giờ rồi giờ để con coi 10.000. Dạ. Nó mà ít thì con sẽ kêu thêm. Vậy thôi. Đây, muối bây giờ muối Tây Ninh nè, đó. Dạ. Đây đây chia sẻ. Rồi xong. Rồi bây giờ mỡ hành nè. Hành. Con ruốc.
Hình như mấy lần là đông á là có là chị hàng xóm phụ chứ còn giờ Phượng đó. dạ Có nhưng khi chỉ trộn giùm. dạ nhưng mà người nhà bà đâu có Nó ít đi ra. làm tới tối nó mới về. Dạ. Mà bà nói là nghe có đứa nó ăn quen của bà, thôi con thích bà tán trộn. Ta trộn giùm nó không dữ, nó Dạ. không dám nói. Cái xong rồi bữa sau gặp bà tám, con thích bà tám trộn. Dạ. Rồi, Đó. rồi trứng cút nữa thôi. Dạ, trứng cút với thịt bằm nữa đúng không bà? Bằm mỡ hành và 10 lần có 2 trứng thôi. Đó, 10.000 dẫn 2 trứng. Đó. Easy. Xì. Trời ơi, giật giá leo giá vậy rồi bà bán dẫn 10.000 gì có lời không? Không, có lời chứ mà. Vẫn lời, lợi ích. Ít hơn nha, cái chút đó, giờ ít miếng có mỡ với miếng thịt đã như 10 năm, mà giờ giật giá lên quá trời luôn đó. Bà chỉ bán đơn giản thôi, rồi các con ăn nữa coi đó. Trời ơi, nửa muỗng luôn kìa. Đó, vậy thôi đó. Đó, đúng bà bán 10.000 vậy đó. Ừ, Trời vậy ơi, có nhiều không cả nhà? bà không có nó dấp đó, thì được chưa? Căng me vô ăn không? Hay là thử thôi? Ủa, có hồi kỳ có chan me nữa hả bà? Con nhớ đâu có me Đây đâu. nè, nước mắm me của bà, chứ bà chan gì đâu. À, Muối với nước mắm me. đúng rồi, nước mắm me, đúng rồi. Nè, nước Rồi mắm rồi me bà của chan bà. bà Đây. trộn đi. Chan vô. Chan vô nha. Nè, thấy không? Dạ. Bà không bao giờ mà nói vô. Rồi. Rồi đó, vậy đó. À, Giờ trộn vô ăn. rồi, sao đây? Đây. Để cho ảnh thấy xong lát hồi mình nhờ bà trộn cái này. Tại vì mới quay chụp hình của cái thao này thôi. Bên đây có đem này nữa nè. Mà chắc không vừa cái này quá. Giờ khi trộn xong á nó vừa. Ở thiệt 10.000 ăn là no luôn. Bà biết không, lúc con quay mà có nhiều bạn mà đã từng ăn hoặc là từng trọ đây từng ăn của bà á, khen quý bà lắm á. Có nhiều cho con quay lại con thăm bà cũng là tại vì nhiều bạn muốn xem bà á, Đó, vậy đó. không muốn xem bà bán như thế nào. Chỉ lắm thôi. Đó. Nó ăn cay nha bà Bấm. Vậy đó. Nhì ăn. Nói chung là bà có một mình thôi nha cả nhà, nên nếu mà tới ở đâu phải chịu khó đợi có một chị phụ. Chị cũng đợi bà. Dạ. Vậy đó, 10.000 xoài, tóp mỡ, thịt bằm, mỡ hành, trứng cút. Vậy thôi. Đó, đó là khỏi rồi. Trộn này với bà. Tại vì có ba cây đó. Dạ. Bà trộn đó, bà đâu có bóc không. Rồi con muốn mốt bà bóc bỏ. Dạ đúng rồi. Đưa ba cây rồi, nghe lời con. Đó, mấy cái muối với mấy cái xoài á mình dạ cần thiết. Có đó. Dạ. Tại bà quen tay á. Mà con nghe nói như bà cũng hay nghĩ bất chợt lắm phải không bà Tám? Có chị nhà dỗ nghe ba các cháu nó mời đám tiệc bà cũng nghĩ mà không cũng đi đám cưới. Dạ. Nói chung là cứ 5:30-6 giờ. Ít nghỉ thường lắm, có đám tiệc bà mới nghỉ. Dạ. Đó. Đó. Là khô hả bà Bấm? Khô. Khô. Đây, bây giờ xem cái con cầm cho bà trộn để lấy hình cho dễ, tại vì để dưới thấp quá lấy hình không được. Đó. Hồi nãy anh kia anh trộn khô hả? À. Con nãy bà có chế nước me. Dạ. Rồi bỏ. Có ăn đây không con? Dạ con ăn đây nè. Bà làm ướt tí xíu. Ướt tí xíu nè. Dạ. Cái lần đầu con ăn á là bà làm là nó ướt. Ướt quá. Hơi ướt dạ. Dạ cái này giờ bà chan thêm con miếng là được. Giờ ướt rồi nè. Dạ. Được rồi. Được chưa? Đủ chưa? Thêm miếng đi cho bà. Xin xỏ mày. Rồi.
Thì bạn nào mà tới thì cũng nhớ, nếu mà ai ở xa đi mua về á phải dặn bà, thì nhiều khi trụng khô làm khô khô để về nó thấm là vừa. Dạ. Chứ mà chan vô ấy là nó ấy, bà bỏ vô đây. Ở đây vừa không bà? con hả? Dạ thôi, rồi bà bỏ vô bịch đó trước đi, xong rồi con đổ ra. Muốn đây. Rồi, nãy giờ cũng tới mà mới có 2 người mua à. Tính ra hết cái đó, những cái đồ này là coi như là trộn mỗi ngày là trộn được bao nhiêu bịch? Ai bán liên tục lại không biết, Không có đếm được không? đó như 5 kg đem ra bán được nhiêu được bạn biết. Dạ, thì đó là 5 kg bánh tráng. 5 kg đó. Rồi. Mình ra những tiền bà mua đồ các thứ. Dạ, đây, rồi giờ để con bóp lại cho nó dính lại, con để ra đây cho nó dễ. Miệng này nè. Đó, đây, đó. Cứ để ở đây quay cho nó ăn hấp dẫn. Đó. Quay thôi với vợ con. Lần này đi may mắn nè cả nhà. Lần trước đi có bà chó sủa hoài bà. Chó ở kế bên. Dạ, không. Này bữa nay núp nữa. Đó, 10.000. Rồi, tới giờ ăn rồi. Giờ là con ăn chiều luôn á. Giờ là 6 giờ mấy rồi. Đó, ăn chiều luôn. Bánh tráng trừ cơm. Đây, 10.000 nha cả nhà. Đây. Cái ruốc này với cái này là mới xin thêm cho nó hấp dẫn. Xin thêm nha. Xin thêm, lát trả tiền thêm. Rồi bây giờ thì Gia Phú, Gia Mèo và bà Tám xin mời cả nhà, cô chú anh chị cùng tất cả các bạn chúng ta thưởng thức bánh tráng trộn thịt bằm. Chú ăn bánh tráng trộn. Thì dễ thương quá. Ăn có khô mà chan thêm nước mắm. Dạ. Rồi vậy là vừa rồi. Đó. Ăn vô. Hương vị vẫn như cũ bà. Hơi khô ha. Không về cũng được bà. Tại con nãy còn có bóp vô nên nó thấm vô. Bà, một năm qua bà bán á, có cái gì vui khi mà mọi người tới mua hay có gì lạ lạ không? Bà kể con nghe với. Đâu có gì. Thì có vậy thôi. Có mấy cô đó như Mạnh Thường Quân vậy đó. Dạ. Có cho bà sữa, có khi cho 2 kg gạo. Rồi bữa hôm qua có cho cái mình nhỏ thì nói mùa lạnh tới thôi. Con cũng biếu bà cái mền để đắp. Dạ. Cảm ơn con. Trước kia cũng có lâu cũng có cho. Rồi hỏi bà có cháu nhỏ cho 2-3 bộ đồ áo phông nhỏ rồi cao cố. Hàng tháng bà có đi khám không? Khám bệnh hả? Dạ. Không. Đúng rồi. Khi nào bệnh mới đi khám. Dạ. Mình cũng phải khám coi có khám tổng quát xem mình có bị có chứ. Bữa hổm đi rồi. Dạ. Đó, có khách rồi. Rồi, quay vô lại bên đây. Cho soi cái Bữa xíu. hổm bà cũng cảm có đi khám rồi. Dạ. Có bảo hiểm mà bà có bảo hiểm. Bắp mỡ rồi. Trào cái mỡ nè. Rồi. Bắp bằm nè. Đó, đang quay bắp cho. Bằm tấp mỡ nè. Rồi. Mình làm ứa á, ăn dẻo dẻo thấy nè. Tấp mỡ béo. Mà cái nước tắc của bà á, chua ngọt nó thanh vừa ấy, nó không có bị nhiều, cho nên rất là ăn rất là ngon mà. Dính nè. Có thể nói là cái bánh tráng của bà Tám là bí hiểm, nằm tuốt trong hẻm sâu luôn. Nó Phú có chia sẻ một vấn đề để cho cả nhà nắm rõ, đó là tìm hiểu thông tin đó, thì có một số bạn đó là có một số người ở đây mua á thì nghĩ là cái chị mà bán giùm á là cháu của bà, thực sự là không phải nha cả nhà. Đó là chị đó bán giùm thôi, tại vì thấy chị đeo vàng quá, cái nói là cháu của bà đeo vàng quá trời quá đất. Thực ra là chị đó là bán giùm, không phải là cháu. Dạ, hàng xóm. Trời
Tại có mình bà. Giàu vậy rồi đâu phải bán À, bánh tráng này là không khô nha, chỉ có ruốc trứng cút. Ai không thích ruốc mình không cần bỏ vô. Xoài này bà có phải lựa không bà? Hay bà đi mua hả? Lựa luôn hả? biết sao bóng cứng cốc cốc mới bào mới ngon. À, bún hả? Bà bún vô cúng. Trứng mềm quá bào không được đâu. Dạ. Mua cứng bào mới dễ. Dạ. Còn mềm vậy bào nó chảy nước đó. Dạ, tại cái xoài ăn thấy nó không có chua quá mà nó cũng không có á. Là keo á. Cái băm mặn mặn ngọt ngọt như thế này. Nó gần hết rồi. Ghê gì đói. Bánh tráng là món cứu đói thường trực của tao. Ăn nói chuyện ăn quay. Rồi, trời gần hết rồi. Ủa, mấy bạn là ở gần đây luôn hay sao? À, Ở cũng có đăng đó mà. dạ. Lâu lâu phải nhắc lên cho người ta tới ăn nhiều khi Đúng. mấy gần 10 rưỡi đến 11 giờ là tao mới dọn. Trời. Tại mấy bữa nay từ Noel chị mà đã bán chậm lắm. Rồi bữa cậu ghé nè bà có nói nay cậu quay. Lâu lâu phải lên Sài Gòn ngầm á, em móc lên cho bà Tám á để mấy bạn tới mua chứ hay nồi thôi. Đúng rồi, hay quá. Còn nhiêu con? Lâu phải đào mộ bài lên. Cảm ơn. Gì không? Dạ, đầy đủ không ạ? Có vừa con cái lớp ở dưới. Đúng rồi, Tinh túy. tinh túy ở đây rồi. Vớt cái đó. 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 Ăn miếng này nữa nha, thấy nào. Nhưng mà cái bánh tráng nướng là giờ bà đâu có bán nữa đâu không? Có mà không Trời. tuần trước mà có nướng mà Chà. lâu lâu mà nướng. Hụt nữa rồi. Trời, mà cái món đó Ngon bà, lắm. bà bán bất chợt. Con cũng nghe nói là ngon lắm á mà con chưa được thử cái món bà đó. mới được nướng. Rồi sao mà rảnh được giờ mà bà bán đông rồi bà đâu có rảnh được nướng cái món đó đâu. Ai hên nó ăn được món bánh tráng nướng của bà nha. Mình đây như là 2 lần á. Ai ăn ngồi bình luận. Ai ăn rồi cho mình chia sẻ món bánh tráng nướng của bà ấy nha. Lại hụt nữa nè. Tóp mỡ ngon quá bà ơi. Đó, mày vô bánh tráng bà Tám, bánh tráng trộn thịt tạm bằm bà Tám siêu bí hiểm cả nhà ơi. Đó, quầy hàng của bà đơn giản vậy thôi đó. 10.000 đủ no. Ai ăn nhiều mua, cứ nói bà 10, 15, 20, 30, 50. Nhiều cũng được hết. Ủa, tính ra bà bán đến nay là bao nhiêu năm rồi bà? Tới nay là 10 năm. 10 năm rồi. Mà có một bạn bên đây là bạn đã ăn 6 năm nữa cả nhà. Khách hàng thân thiết. Đó, bây giờ là bạn đi làm và quanh lại rồi vẫn mua ăn của bà. Mấy cái này. Lâu lâu Rồi. Rất cảm ơn cả nhà đã dành thời gian xem clip này đến giờ. Vậy là ngày hôm nay đã cũng thực hiện được nguyện vọng của nhiều bạn là muốn xem lại bà Tám bánh tráng trộn thế nào. Và ai chưa từng ăn bà hãy ghé thử một lần bánh tráng của bà đi nha. Bà bán rẻ mà nhiều lắm cả nhà ơi. Nhưng mà ai mà hên thì ăn bánh tráng nướng được thì chia sẻ luôn cho mình cái cảm nhận nha. Bây giờ đang trộn bịch cho bạn mèo. Rồi, con cảm ơn bà, con chúc bà nhiều sức khỏe. Rồi, cảm ơn hai cháu. Rồi, đừng quên một món ngon sẽ ngon hơn nếu chúng ta thưởng thức cùng người thân, bạn bè và chia sẻ nó với tất cả mọi người nha cả nhà. Xin chào và hẹn. Tám. ủng hộ bà Tám. Xin chào và hẹn gặp lại cả nhà.